Bé Tiểu Bảo 3 tuổi được mẹ đưa đến bệnh viện tiêm vaccine. Vô tình lạc vào phòng bệnh của Lục Thần Nguyệt. Được lão gia họ Lục đang đau lòng nhìn thấy. Đứa trẻ này sao mà giống người nhà mình thế nhỉ? Lục lão gia nằm mơ cũng muốn có một cô cháu nội mềm mại và đáng yêu. Ngặt nỗi nhà họ Lục toàn là giống sinh con trai. Cậu út độc thân duy nhất nhà họ Lục là Lục Thần Nguyệt. Lại còn gặp phải tai nạn xe cộ, nhưng vào khoảnh khắc kết quả xét nghiệm S được đưa ra, Lục lão gia vô cùng xúc động. Đây chẳng phải là cô cháu nội mà ông hằng mong ước sao? Chỉ là bé cưng trông có vẻ ngoan ngoãn trước mắt này. Sao khắp người lại toàn là xương nổi loạn thế này? Cháu là ai thế? Sao cháu lại chạy đến đây? Bố mẹ cháu đâu rồi? Mẹ làm đau. Bé chạy đi. Tiểu Bảo đi cùng mẹ Đường Uyển Ninh đến tiêm vaccine. Sau khi biết là phải tiêm thuốc, nhân lúc Đường Uyển Ninh đang mải điền đơn, bé đã lẻn chạy mất, mê mơ. Còn Lục lão gia nghe những lời nhóc con nói, lại hiểu lầm thành mẹ bé đánh bé đau lắm, nên bé mới bỏ chạy. Nói xong nhóc con tự mình chơi đùa. Bé leo lên ngực Lục Thần Nguyệt rồi ngồi xuống, dùng tay móc mắt anh ấy. Trong quan niệm của nhóc con, trời sáng rồi là phải ngủ dậy. Bé muốn gọi anh ấy dậy, thấy nhóc con càng móc càng hăng. Lục Kiến Quốc vội vàng tiến tới nắm lấy bàn tay nhỏ. Bé ơi, không được móc mắt chú đâu, chú sẽ bị đau đấy. Tiểu Bảo chỉ vào ánh sáng ban ngày ngoài cửa sổ. Dậy đi mà, chú ấy bị bệnh rồi nên không dậy được. Lục Kiến Quốc nói xong mà nghẹn ngào. Ông quay người ra cửa, dặn vệ sĩ xuống lầu xem thử, xem đứa trẻ nhà ai bị lạc. Chắc hẳn bố mẹ bé cũng đang lo lắng tìm kiếm. Lúc này, quản gia xách theo canh hầm ở nhà đến phòng bệnh. Vừa bước vào phòng, đã thấy cục sữa nhỏ đang ngồi trên người Lục Thần Nguyệt. Lão gia, chuyện này, đây có phải là con của nhị thiếu gia không? Nhị thiếu gia nhà họ Lục độc thân từ trong trứng đến giờ, sao tự nhiên lại có đứa con gái lớn thế này? Ông cũng thấy giống đúng không? Lúc tôi mới nhìn thấy lần đầu, tôi cũng cứ ngỡ đây là con của Thần Nguyệt. Nhưng ông cũng biết thằng Thần Nguyệt rồi đó. Lão gia, ngài quên rồi sao? 3 năm trước, cái lần mà thiếu gia bị hạ thuốc ấy, nghe quản gia nhắc lại, Lục Kiến Quốc liền nhớ ra ngay. 3 năm trước, đúng là có kẻ đã hạ thuốc rồi đưa phụ nữ đến chỗ Lục Thần Nguyệt. Nhưng mà có thật sự trùng hợp vậy không? Chỉ một lần mà trúng luôn, lại còn là một đứa cháu gái nhỏ nữa. Lão gia, người cũng đang ở đây rồi. Hay là mình cứ xét nghiệm S là biết ngay thôi. Thấy Lục Kiến Quốc vẫn còn đang do dự, quản gia liền đề nghị đi xét nghiệm ngay. Phía bên kia, Tiểu Bảo hoàn toàn không hay biết gì rằng hai người phía sau đang định nhổ tóc của bé. Bé lại đưa tay lên nghịch miệng của Lục Thần Nguyệt. Chẳng may lỡ tay, mặt của Lục Thần Nguyệt bị bé cào cho một vết đỏ. Biết mình làm sai, Nhạc Bảo lập tức giấu tay ra sau lưng, cố gắng phi tăng dụng cụ gây án. Bé con à, ông nội có thể xin một sợi tóc của con được không? Tiểu Bảo vừa mới phạm lỗi xong, giờ thấy người ta xin tóc mình, nên bé liền chột dạ mà đồng ý ngay. Vâng ạ. Ông xấu lắm, con đau. Tiểu Bảo ôm lấy đầu, nước mắt tuôn rơi ròng ròng, từng giọt lệ lớn rơi xuống trúng đôi môi của Lục Thần Nguyệt. Lục Kiến Quốc và quản gia, hai ông lão bỗng hoảng hốt. Họ cũng không ngờ rằng chỉ nhổ một sợi tóc của nhóc con thôi mà bé lại khóc dữ dội đến thế. Thấy nhóc con càng lúc càng khóc to, quản gia liền mở cặp lồng giữ nhiệt vừa mang tới, đổ một chút canh ra, rồi dùng thìa bón vào miệng nhóc con. Cái miệng đang há to bỗng nếm được vị ngon. Tiểu Bảo liền ngậm miệng lại, chép vài cái, đôi mắt đẫm lệ nhìn chằm chằm vào bát canh của quản gia. Thấy chiêu này có hiệu quả, Lục Kiến Quốc vội bảo quản gia đút súp cho bé. Tiểu Bảo vừa húp súp, nước mắt vẫn còn lăn dài trên má, nhìn trông đáng thương vô cùng. Lục Kiến Quốc thấy vậy, liền cầm khăn giấy bên cạnh cẩn thận lau đi, chỉ sợ làm đau nhóc con. Hết nửa bát súp, nước mắt Tiểu Bảo cũng ngừng rơi. Bé đưa tay ra đòi Lục Kiến Quốc bế. Lục Kiến Quốc cẩn thận bế Tiểu Bảo lên. Cảm giác mềm mại trong lòng khiến ông không ngờ tới, hóa ra đây chính là cô cháu gái thơm tho mềm mại, khác hẳn với mấy thằng nhóc thối ở nhà. Lục Kiến Quốc bắt chước bộ dạng trên tivi, bế Tiểu Bảo nhẹ nhàng đung đưa. Rất nhanh, Tiểu Bảo đã ngủ thiếp đi trong lòng ông. Bên này Tiểu Bảo ngủ say sưa, phía bên kia Đường Uyển Ninh sắp phát điên rồi. Cô chỉ vừa mới điền đơn trong chốc lát, đứa trẻ ở ngay chân đã biến mất. Cô cuống cuồng tìm kiếm khắp nơi, hỏi han mọi người xung quanh, có phải cô đang tìm con không? Có một bé gái vô tình lạc vào phòng bệnh của thiếu gia chúng tôi. Đường Uyển Ninh đi theo vệ sĩ, đi vào trong phòng bệnh. Xin chào, thật ngại quá, con nhà tôi vô tình quấy rầy ông rồi.
Đường Uyển Ninh định đón lấy Tiểu Bảo đang ngủ từ tay Lục Kiến Quốc, nhưng Lục Kiến Quốc lại nghiêng người tránh đi. Vị tiểu thư này, cô có thứ gì chứng minh quan hệ giữa cô và bé không? Đường Uyển Ninh vội lấy điện thoại mở album ảnh. Bên trong toàn là ảnh của Tiểu Bảo từ lúc nhỏ đến lớn. Nhìn thấy ảnh, Lục Kiến Quốc mới liên tiếp trả lại đứa bé cho Đường Uyển Ninh. Làm mẹ thì cô nên chú ý một chút. Đứa trẻ còn nhỏ như vậy, lạc mất con thì cô chỉ có nước nổi khóc. Là do cháu sơ suất. Lần này thực sự cảm ơn ông. Đường Uyển Ninh bế Tiểu Bảo. Sau khi cảm ơn rồi rít liền rời khỏi phòng bệnh. Đường Uyển Ninh bế Tiểu Bảo đang ngủ đi xuống lầu. Tuy là đã ngủ, nhưng vaccine cần tiêm thì vẫn phải tiêm. Tiểu Bảo đáng thương lại bị cơn đau làm tỉnh giấc khi đang ngủ. Bác sĩ nhanh chóng rút kim tiêm ra, nhưng nhóc con vẫn khóc rất dữ dội. Điều này làm Đường Uyển Ninh hoảng sợ. Bác sĩ lấy ra cây kẹo mút đã chuẩn bị sẵn. Nhóc con mới chịu nín dần. Mẹ bóc kẹo cho Tiểu Bảo. Bé con mắt đẫm lệ cầm lấy cây kẹo mút. Kẹo đã ở trong miệng. Tiểu Bảo vừa nheo mắt tận hưởng, vừa nấc cột không ngừng. Tiểu Bảo có nhớ mẹ đỡ đầu không nào? Tiểu Bảo liếm cây kẹo mút trong tay. Bé đau là tại mẹ đánh. Tiểu Bảo giơ cánh tay lên, cho mẹ đỡ đầu xem vết tiêm vừa rồi. Cái gì vậy Đường Uyển Ninh? Cậu đánh? Bé yêu nhà mình đấy à? Cậu đừng nghe con bé nói bậy. Đó là bác sĩ tiêm vaccine cho bé mà. Cái nhóc con này thừa lúc mình đang điền đơn đã tự mình bỏ chạy. Mình tìm mãi mới thấy Tiểu Bảo đấy. Nhóc con này đừng nhìn bé xíu thế thôi, mà tinh danh lắm, lại còn rất thù dai. Nếu lần này Linh Chi Hạ đứng về phía mẹ bé thì chắc chắn nhóc con sẽ không cho cô ấy bế nữa. Lúc này chuyển chủ đề là cách tốt nhất. Chúng mình mau về nhà thôi. Mẹ đỡ đầu mua cho Tiểu Bảo rõ nhiều đồ ăn ngon luôn nè. Trên đường về, Đường Uyển Ninh bế Tiểu Bảo ngồi ở hàng sau. Linh Chi Hạ lái xe phía trước. Tiểu Bảo, lúc nãy ở trên lầu sao con lại khóc? Đường Uyển Ninh muốn biết chuyện gì đã xảy ra lúc cô không có ở đó. Hứ, mẹ đánh con, mẹ xấu. Tiểu Bảo vẫn còn nhớ chuyện mẹ giữ bé để tiêm vaccine. Bé đã khóc rất nhiều. Không phải chuyện này, mà là lúc con chạy vào phòng ông lão ấy. Mẹ đã đến đón con về. Mẹ biết con đã khóc ở đó. Có thể nói cho mẹ biết tại sao không? Tiểu Bảo nghiêng đầu suy nghĩ. Ông nội, bị thế này này. Tiểu Bảo ôm đầu ghé sát vào mắt Đường Uyển Ninh. Mẹ ơi, thổi cho con đi. Con nói là ông nội giật tóc con hả? Đường Uyển Ninh xoa xoa đầu Tiểu Bảo, chỉnh lại mấy cái tóc búi nhỏ trên đầu con bé. Tóc đau đau. Bé khóc khóc. Ông nội uống canh canh. Tiểu Bảo cứ bám lấy chuyện bị giật tóc không buông, cứ liên tục mách mẹ. Sau này bé không được rời xa mẹ. Tự ý chạy đi đâu đấy biết chưa? Mẹ không tìm thấy bé, mẹ cũng sẽ khóc khóc đó. Bé bị người ta bắt nạt, mẹ cũng không biết đường nào mà tìm. Bé yêu mẹ, mẹ cũng yêu bé. Linh Chi Hạ ngồi phía trước vội vàng hỏi Tiểu Bảo, bé có yêu mẹ đỡ đầu không? Yêu mẹ đỡ đầu, mẹ cũng yêu bé. Mẹ đỡ đầu mua thật nhiều đồ ăn ngon cho bé nhé. Dạ yêu mẹ đỡ đầu. Nếu đứa trẻ đó thực sự là người nhà mình thì tốt biết mấy. Lão gia, có kết quả rồi. Có rồi đây. Hàm ôm, hi hi. Quả nhiên là cháu gái của Lục Kiến Quốc ta. Nhà họ Lục có cháu gái rồi. Mau đi đón cháu gái ta về đây. Lục Kiến Quốc cầm lấy bản báo cáo xét nghiệm, nhìn giống xác nhận quan hệ huyết thống, cười đến không khép được miệng. Ai bảo nhà họ Lục chỉ biết sinh con trai. Cháu gái thơm thơm mềm mại của ta đây rồi. Cuối cùng ông nội cũng chờ được rồi. Cháu gái gì cơ? Quản gia đang định quay người ra ngoài tìm người thì phía sau vang lên giọng nói trầm khàn của người đàn ông. Thần Nguyệt, con tỉnh rồi sao? Lục Kiến Quốc không dám tin vào mắt mình. Người vừa nãy còn nằm hôn mê, giờ đây đang ngồi trên giường nhìn họ. Tìm cháu gái gì chứ? Ông đi bắt cóc trẻ con đấy à? Trong cơn mê mà nghe thấy họ bảo tìm cháu gái, Lục Thần Nguyệt tưởng ông già mình thèm cháu đến phát điên rồi, nên đã làm chuyện gì mờ ám rồi. Anh tự mình xem đi. Lục Kiến Quốc lườm một cái, ném kết quả xét nghiệm còn chưa kịp bấm tay cho anh ta. Con có con gái từ bao giờ thế? Ông già, ông muốn bế cháu nội thì con hiểu được, nhưng đừng có cái gì cũng đổ lên đầu con chứ. Bao nhiêu năm nay cậu ấy chưa từng để phụ nữ lại gần. Đào đâu ra con gái chứ? Không đúng, có một lần ngoại lệ. Lẽ nào là lần đó? Nhớ ra chưa? Sao không nói tiếp đi?
Thật sự là lần đó sao? Liệu có khi nào ai đó cố ý làm giả? Tóc là chính tay ta nhổ từ trên đầu con bé xuống đấy. Toàn bộ quá trình quản gia đều giám sát. Ai dám làm giả chứ? Lục Thần Nguyệt không còn gì để nói. Mình có con rồi sao? Nhất thời anh vẫn chưa thể thích nghi được. Quản gia đưa bác sĩ đi vào. Bác sĩ kiểm tra cơ thể cho Lục Thần Nguyệt. Lão gia, sức khỏe của Lục tổng không có vấn đề gì. Có thể xuất viện rồi. Lạ thật, Lục tổng đã nằm viện suốt 2 tháng trời. Chẳng khác gì người thực vật. Hôm nay đột nhiên tỉnh lại. Các chỉ số cơ thể đều bình thường. Ha ha ha, hôm nay đúng là song hỷ lâm môn. Con trai tỉnh lại còn có thêm một đứa cháu nội. Chẳng phải là song hỷ lâm môn sao? Lão gia, tiểu thư và mẹ cô bé đã rời khỏi bệnh viện rồi. Tôi đã xin bệnh viện thông tin của họ. Đã cử người đi. Điều tra cho kỹ, nhất định phải tìm được cháu nội ngoan của ta. Lục Thần Nguyệt cảm thấy mặt hơi đau rát. Lấy điện thoại mở camera lên. Ông già, ông tranh thủ lúc con hôn mê mà đánh con đấy à? Vết đỏ trên mặt ngày càng hiện rõ hơn. Trong lòng anh, người cha này là hạng người đó sao? Lục Kiến Quốc chỉ muốn bịt cái miệng nó lại. Vậy vết cào trên mặt con là ai làm? Trong miệng còn có mùi gì đó. Vị mặn mặn, mắt cũng hơi đau. Đó là sự yêu thương của con gái dành cho anh đấy. Ha ha, cháu nội ngoan đã chút giận giúp ông nội rồi. Đương Huyền Ninh sau khi về đến nhà liền nhanh chóng pha sữa cho nhóc Tì. Bé con của mẹ đói bụng rồi đúng không? Thấy mẹ pha sữa cho mình, nhóc Tì cứ như được gắn dây đa vậy, cứ bám sát theo sau lưng mẹ, ánh mắt mong chờ dán chặt vào bình sữa trên tay Đường Huyền Ninh. Cái bụng nhỏ của bé con đói rồi. Tiểu Bảo đã không thể đợi thêm được nữa. Bé vươn tay muốn giật lấy bình sữa. Bé con đợi chút, nóng lắm. Để mẹ thử cho con trước nhé. Đường Huyền Ninh thấy nhiệt độ vừa phải mới đưa cho Tiểu Bảo. Cục sữa nhỏ sau khi cầm được bình sữa, uống ưng ực từng ngụm lớn. Đúng là để bé con của chúng ta đói thật rồi. Linh Chi Hạ bế Tiểu Bảo vào lòng, vẻ mặt đầy xót xa. Rõ ràng cậu nói ở bệnh viện. Lão già đó lấy tóc của Tiểu Bảo làm gì chứ? Có lẽ là người nhà của người đó, mình cũng không biết nữa. Nhưng không ai có thể cướp mất Tiểu Bảo của mình đâu. Dù người đó là ai đi chăng nữa, Tiểu Bảo cũng chỉ là con của một mình thôi. Không ai cướp bé đi được. Linh Chi Hạ ở lại một lát rồi về trước. Đường Huyền Ninh thì đang xử lý một vài công việc. Mẹ ơi! Có tiếng gõ cửa vang lên bên ngoài. Bé con ngoan ngoãn ngủ nhé. Mẹ ra xem là ai nào. Lát nữa mẹ sẽ vào với con ngay. Các người đến đây làm gì? Cái đồ danh con này, cánh cứng rồi nên muốn bay màu khỏi đây hả? Nhà họ đừng nuôi cô khôn lớn đến nhường này. Cô báo đáp chúng tôi như thế này sao? Người vừa lên tiếng chính là Phó Minh Tệ, mẹ của Đường Huyền Nhu. Mọi chuyện Đường Huyền Nhu phải gánh chịu hôm nay đều là nhờ ơn của cô ta cả. Từ 3 năm trước, kể từ khoảnh khắc các người hạ thuốc tôi, giữa chúng ta đã không còn quan hệ gì nữa rồi. Ơn nuôi dưỡng đâu phải nói cắt là cắt được. Đường Huyền Nhu đẩy Đường Huyền Ninh đang chặn ở cửa ra, tự mình xông vào nhà. Phó Minh Tệ phía sau cũng bước vào theo. Có 2 vệ sĩ đứng canh ở cửa để ngăn họ bỏ chạy. Đường Huyền Ninh, cô nói xem cô đang tính toán cái gì? Vì một đứa trẻ không rõ lai lịch mà từ bỏ cơ hội làm phu nhân hào môn. Bà im miệng lại cho tôi. Con của tôi không phải là quá khóc. Nói cô vài câu mà còn không phục à? Tôi cũng chẳng dành để nói lời vô ích với cô. Hôm nay đến đây là để báo cho cô một tin tốt. Giám đốc Vương không ngại chuyện con đã có con riêng đâu. Ông ấy bằng lòng cưới con về làm phu nhân, nhưng không được mang theo đứa bé đó đi cùng. 3 năm trước con đã bỏ lỡ một lần rồi. Lần này không được phạm sai lầm nữa đâu. Nhà họ Vương tốt như thế, hay là bà tự đi mà gả vào đó luôn đi. 3 năm trước Đường Huyền Ninh không để bà ta toại nguyện, 3 năm sau cô lại càng không. Tiểu Bảo là mạng sống của cô, không ai có thể chia cắt được hai mẹ con. Nói nhảm với nó làm gì nữa? Trực tiếp mang đi cho tôi. Các người muốn làm gì? Đây là hành xấu phạm pháp đấy. Tôi sẽ báo cảnh sát. Nhìn thấy đám bảo vệ đang tiến lại gần, Đường Huyền Ninh suy nghĩ cách để thoát thân. Tiểu Bảo vẫn còn ở trong phòng, không được để con bé bị thương. Mày là con gái của nhà họ Đường này, tao đưa con gái tao về nhà. Cảnh sát cũng chẳng quản được đâu. Mang đi. Đường Huyền Nhu giật phát điện thoại của Đường Huyền Ninh. Phó Minh Tuệ tiến tới tát mạnh vào mặt cô. Ngay khi bảo vệ định cưỡng chế Đường Huyền Ninh đi, Tiểu Bảo cầm dụng cụ đồ chơi bước ra. Buông mẹ cháu ra. Đồ người xấu. Đứa bé đã lớn thế này rồi à? Thật là đáng tiếc. Mày sắp trở thành trẻ mồ côi rồi đó.
Đường Uyển Nhu, cô mau thả Tiểu Bảo ra. Có gì thì cứ nhắm vào tôi đây này. Người xấu tác động vật lý mẹ của bé kia. Tiểu Bảo đừng khóc. Mau gọi điện cho mẹ đỡ đầu đi con. Mẹ đã dạy con rồi mà. Đúng lúc này, dầm một tiếng, cánh cửa bị đá tung từ bên ngoài vào. Lục Thần Nguyệt đá văng cửa. Nhìn thấy cảnh tượng trong phòng, cơn giận lập tức bùng nổ. Người phụ nữ của Lục Thần Nguyệt tôi, đến cả đứa trẻ mà cũng có kẻ dám động vào. Làm hại họ à? Anh là ai? Đừng có xía vào chuyện của người khác. Đây là chuyện riêng của nhà họ Đường chúng tôi. Tuyển Dung còn ngây ra đó làm gì? Xử lý hắn cho tôi. Hai tên bảo vệ thấy vậy cũng chẳng màng tới Đường Uyển Ninh nữa, lao thẳng về phía Lục Thần Nguyệt. Tuy nhiên còn chưa kịp ra tay, đã bị thêm nhiều bảo vệ lao tới đè xuống ngay tại sân bay. Anh rốt cuộc là ai? Nghĩ cho kỹ vào. Đường ra chúng tôi không phải ai cũng đụng vào được đâu. Đường ra, được lắm, một đường ra dám động vào người của Lục Thần Nguyệt tôi. Các người giỏi lắm. Vẻ mặt Lục Thần Nguyệt u ám, cục sữa nhỏ trong lòng vẫn đang khóc oa. Quăng chúng về đường ra, nói với Đường Chiêm Thiên. Đường ra, tôi lấy chắc rồi, chỉ là một đường ra nhỏ bé mà dám động vào người của tôi ngay trước mắt tôi. Chán sống rồi sao? Sau khi mẹ con họ Đường bị đuổi đi, Đường Uyển Ninh vội vàng ôm Tiểu Bảo vào lòng. Ngoan nào bé cưng, đều tại mẹ không tốt. Mẹ đã không bảo vệ tốt cho Tiểu Bảo. Về Lục gia thôi, bác sĩ đã chờ sẵn rồi. Đi thôi, bé cưng ngủ đi nào. Mẹ ở đây rồi, sẽ không có kẻ xấu nữa đâu. Kẻ nào dám làm hại con cháu nhà họ Lục. Chuyện gì thế này? Sao bé con lại bị thương? Vào trong rồi nói. Kẻ nào dám làm cháu tôi bị thương thế này? Lục Kiến Quốc gầm lên một tiếng, khiến Tiểu Bảo đang ngủ giật mình tỉnh giấc. Mếu máu sắp khóc. Đường Uyển Ninh vội vỗ vỗ lưng bé, nhẹ nhàng an ủi. Biết mình lỡ lời, Lục Kiến Quốc kéo Lục Thần Nguyệt sang một bên. Chuyện là thế nào? Đường ra, tốt lắm. Chỉ là một đường ra mà dám động vào người nhà họ Lục. Vết thương của bé con, tôi sẽ bắt chúng phải trả giá gấp trăm lần. Về khoản bao che con cái thì không ai bằng nhà họ Lục. Đây là bé gái duy nhất của nhà họ Lục suốt mấy thế hệ qua. Lục Kiến Quốc gọi quản gia tới. Anh dẫn người đến nhà họ Đường ngay đi. Những tổn thương mà Tiểu Bảo và mẹ nó phải chịu, phải bắt chúng trả lại gấp trăm lần. Phía bên này, Tiểu Bảo khó khăn lắm mới ngủ thiếp đi, lại bị cồn sát trùng của bác sĩ làm cho đau đến tỉnh giấc. Mắt còn chưa kịp mở, đã bắt đầu khóc hoa lên. Không muốn đâu. Bé ngoan không khóc. Ông nội ở đây rồi. Ông nội lấy đồ ngon cho bé, ăn nhé, được không nào? Ngoan nào. Bé ngoan, mẹ bé rồi, chúng ta không bôi nữa nhé. Đường Uyển Ninh ra hiệu cho bác sĩ rút tấm bông ra. Cô biết cảm giác đó đau thế nào, người lớn còn chịu không nổi, huống chi là trẻ con. May mà việc sát trùng đã xong một lượt. Tiếp theo chỉ cần bôi thuốc mỡ thôi. Lục Thần Nguyệt đứng bên cạnh nhìn Đường Uyển Ninh, thấy cô vừa rơi lệ vừa dỗ dành nhóc tì. Lần đầu tiên anh cảm thấy bất lực. Cứ bế con vào phòng trước đi. Lục Thần Nguyệt thấy Tiểu Bảo đã ngủ thiếp đi, anh gọi người hầu đến, đưa mẹ con Đường Uyển Ninh lên phòng khách tầng trên. Con định chỉ lấy mỗi đứa trẻ thôi sao? Lục Thần Nguyệt không lên tiếng. Trong lòng anh cũng đang đấu tranh. Con thực sự định làm như vậy à? Bà đánh con làm gì? Ta đánh cái đồ không có lương tâm nhà anh. Mẹ con người ta một mình sinh con ra, nuôi nấng đến tận bây giờ, vậy mà anh bảo cướp là cướp đi sao? Anh tưởng mình là ai hả? Lục Kiến Quốc không thể hiểu nổi, tại sao ông lại sinh ra một đứa con máu lạnh như vậy? 3 năm trước là do chính anh gây ra hậu quả, giờ anh phải chấp nhận kết quả này thôi. Lục Thần Nguyệt vẫn luôn canh cánh việc 3 năm trước mình bị hãm hại. Con không hề tự nguyện. Lục Kiến Quốc vừa định lên tiếng thì bị Đường Uyển Ninh vừa đi xuống lầu ngắt lời. 3 năm trước tôi cũng là nạn nhân. Nhà họ Đường đã chuốc thuốc tôi. Họ định đem tôi tặng cho đối tác kinh doanh của họ. Tôi đã vùng vẫy chạy thoát ra ngoài, sau đó lại bị anh kéo vào trong. Dù anh có tin hay không, đó là lần đầu tiên của tôi. Đường Uyển Ninh bình tĩnh kể lại chuyện xảy ra 3 năm trước. Hiện giờ chuyện đó đã không còn khiến cô ấy nảy sinh cảm xúc gì nữa, vì giờ cô đã có Tiểu Bảo, đó là cả thế giới của cô. Tôi sẽ không giao Tiểu Bảo cho các người. Con bé là bảo bối tôi đã liều mạng sinh ra. Tôi đặt tên con là Đường Tiểu Bảo, chỉ mong con một đời bình an vui vẻ. Mọi người có thể đến thăm con bé bất cứ lúc nào, nhưng đừng hòng cướp con bé khỏi tay tôi. Làm mẹ thì sẽ mạnh mẽ, không ai được phép coi thường quyết tâm của một người mẹ. Lục Thần Nguyệt không ngờ sự việc lại là như thế này, nhưng anh cũng không nghe lời phiến diện từ một mình Đường Uyển Ninh. Thật giả thế nào anh sẽ điều tra rõ.
Huyền Ninh à, tôi gọi cô như vậy không phiền chứ? Chúng tôi không định tranh giành Tiểu Bảo với cô. Chúng tôi chỉ muốn Tiểu Bảo được lớn lên trong một gia đình trọn vẹn. Cô có thể cùng Tiểu Bảo sống tại Lục gia. Như vậy khi hai đứa đi làm, tôi còn có thể giúp trông nom đứa nhỏ. Lục Kiến Quốc muốn Đường Uyển Ninh kết hôn thẳng với Lục Thần Nguyệt. Nhưng nhìn tình hình này, người ta căn bản là chẳng thèm để mắt đến con trai mình. Không cần đâu thưa lão gia. Đợi sáng mai Tiểu Bảo tỉnh lại, tôi sẽ đưa con về. Hôm nay tôi đến đây là để nói rõ ràng với mọi người. Cái đồ vô dụng này, vợ con mình mà cũng không giữ lại được. Cứ ở lại đây đi. Lục Thần Nguyệt bất chợt lên tiếng. Lục Kiến Quốc nghe vậy liền lườm Lục Thần Nguyệt. Dù ông cũng muốn ngày nào cũng được thấy cháu gái, nhưng muốn giữ người thì không phải làm kiểu này. Chuyện hôm nay khó đảm bảo sau này sẽ không tái diễn. Tiểu Bảo còn nhỏ như vậy, tâm hồn con bé rất mỏng manh. Tôi không muốn con bé lớn lên trong một gia đình khiếm khuyết. Với thực lực của Lục gia, có thể đảm bảo môi trường trưởng thành sau này an toàn và lành mạnh. Huống hồ cha tôi tuổi đã cao, sức khỏe cũng không được tốt. Ông ấy mơ cũng muốn có một đứa cháu gái. Giờ khó khăn lắm mới có được một đứa, mà lại không thể ở cạnh nhau sớm tối. Tôi sợ sức khỏe ông ấy chịu không nổi. Tiểu Bảo cũng cần có bạn chơi cùng. Tôi có 2 đứa cháu trai mai sẽ về nhà. Chúng có thể chơi cùng Tiểu Bảo. Lục Kiến Quốc khi nghe nói sức khỏe mình không tốt, lập tức giả vờ như đang bị bệnh, để giữ cô cháu gái hằng mong ước ở lại. Đừng nói là giả vờ bệnh, bảo làm gì ông ấy cũng sẵn lòng. Đường Uyển Ninh nghe xong lời Lục Thần Nguyệt cũng rơi vào trầm tư. Bản thân cô thế nào cũng được, nhưng cứ liên quan đến Tiểu Bảo, cô liền thấy do dự. Bản thân cô vốn lớn lên trong gia đình không trọn vẹn, cô quá hiểu rõ nỗi xót xa đó. Được rồi, hàng tháng tôi sẽ trả tiền phòng và sinh hoạt phí. Không cần đâu. Lục Kiến Quốc định nói không cần đưa tiền, nhưng Lục Thần Nguyệt đã đồng ý với cô. Dù hôm nay mới là lần đầu hai người gặp mặt chính thức, nhưng Lục Thần Nguyệt cảm thấy cô là người phụ nữ có lòng tự trọng rất cao. Tiểu Bảo thức dậy vào sáng sớm, nhìn mẹ vẫn còn đang ngủ bên cạnh. Bé không làm phiền mẹ, tự mình nắm sấp rồi lùi chân xuống giường. Mở một cánh cửa phòng, Tiểu Bảo thò đầu vào trong xem. Thấy không ai đuổi mình, bé mới dám mạnh dạn bước vào. Anh, là chú ở bệnh viện hôm qua nè. Bé kéo con gấu bông lớn đến cạnh giường, dẫm lên để trèo lên giường. Đầu tiên bé dùng ngón tay sờ vào vết xước đỏ mà hôm qua bé đã cào ra, ghé sát lại thổi đầy nước miếng lên mặt Lục Thần Nguyệt. Lục Thần Nguyệt vốn sạch sẽ đang nắm chặt tay, cô nén ham muốn ném nhóc con này xuống dưới. Tiếp đó, Tiểu Bảo đưa tay về phía đôi mắt đang nhắm. Bé bắt đầu bứt lông mi của Lục Thần Nguyệt. Suýt chút nữa là anh đã mở mắt ra rồi. Trên người nhóc con này có mùi sữa thơm thật. Ngồi ngay trên ngực anh ấy, để cho anh ấy có chút nghẹt thở. Đang chơi vui vẻ, Tiểu Bảo bỗng bóp mũi Lục Thần Nguyệt. Lục Thần Nguyệt buộc phải há miệng ra để thở. Lục Thần Nguyệt đột nhiên ngồi bật dậy, Tiểu Bảo liền bị ngã ngửa ra sau. Cứu Bảo Bảo với. Lục Thần Nguyệt nắm lấy bàn tay nhỏ, kéo bé ngồi dậy. Chú ngủ. Ông nội khóc. Nhóc con vẫn còn nhớ, hôm qua chú này vẫn còn nằm im trên giường. Ông nội thì cứ lau nước mắt. Tôi tỉnh rồi, và lại tôi là ba của nhóc đấy. Lục Thần Nguyệt nhìn cục sữa nhỏ tròn trịa trước mắt. Buông tôi ra, đồ xấu xa. Đồ xấu xa, tôi đi mách mẹ. Sự đẹp chú luôn, hứ. Nhóc con đứng phát dậy, hai tay khoanh trước ngực, tự cho là mình rất dữ dằn mà nhìn Lục Thần Nguyệt. Lục Thần Nguyệt dùng một ngón tay đẩy ngã nhóc con vừa mới khó khăn làm mời đứng vững. Bé lại đứng lên, lại bị đẩy. Cuối cùng Tiểu Bảo đáng thương đã hết hơi, nằm bẹp trên giường không bò dậy nổi. Thế là bé lật người một cái, úp mặt vào trong chăn, chổng mông lên trời. Bảo Bảo giận rồi nha, còn không mau tới dỗ dành tôi. Nhóc con người thì tí hon, mà cái nét thì không hề nhỏ chút nào.